Nếu quay lại đây thì không đăng. Quay lại thì không đăng. Quay lại thì không đăng. Yeah. Ngoan chưa? Bây giờ nói muốn bố không đăng thì sao? Vâng. Muốn bố không đăng clip vạch chim ra thì làm sao? Ngồi dậy. Đi vào. Ngồi dậy hỏi. Đi vào. Bây giờ con không muốn bố đăng clip con vạch chim ra thì làm sao? Thì con bị skibidi. Hello, hello, hello. À, đây clip này phụ họa thôi, thực ra là kiểu gì chẳng năng rồi. Đầu tiên Đâu